Việt Nam là một trong những nước hát karaoke nhiều nhất trên thế giới. Không có thống kê chính thức nhưng ước tính 90% quán nhậu, 70% tiệc cưới, 80% những sự kiện khác, hội hè, đình đám đều có sự góp mặt của karaoke. Việt Nam nằm trong top những thị trường tiêu thụ đầu karaoke lớn nhất tại châu Á. Có làng nhà nào cũng có karaoke, Tết về mở rinh hết cả óc. Bên cạnh đó còn có một số quốc gia khác như là Thái Lan và Philippines. Vậy thì karaoke có nghĩa là gì và ai là người đã phát minh ra karaoke? Kara ở đây có nghĩa là trống rỗng, là không có gì. Ok là viết tắt của orchestra, có nghĩa là dàn nhạc. Karaoke có nghĩa là dàn nhạc trống, hiểu một cách khác là nhạc không lời. Một cái tên vừa đơn giản nhưng cũng rất dễ hiểu. Nhạc thì có rồi, phần linh hồn còn lại, phần lời là do người hát tự đi mà lấp vào. Nếu có phát minh nào vừa đơn giản, vừa thiên tài, đôi khi lại hơi ngớ ngẩn một tí nhưng lại làm thay đổi cả châu Á thì đó chính là karaoke. Nó khiến người nhút nhát cũng hát, khiến người say vào hát càng to, khiến bạn bè thân nhau hơn, khiến hàng xóm gây gổ 11 giờ đêm bởi vì anh vẫn còn nợ em. Karaoke là thứ mà chỉ cần cầm micro là cả thế giới xung quanh biến mất, chỉ còn lại tiếng nhạc, tiếng chữ chạy và cảm xúc của người hát. Vậy thứ gì đã làm hàng tỷ người mê mẩn, nhưng tại sao nó ra đời như thế nào? Không phải từ một tập đoàn âm nhạc lớn mà từ một người đàn ông nghèo chỉ muốn giúp khách quen khỏi chán mồm mà thôi. Câu chuyện này bắt đầu ở Kobe, Nhật Bản vào năm 1971. Daisuke Inu, khi ấy mới hơn 30 tuổi, là một nhạc công chơi trống thuê tại các quán bar nhỏ. Ông không phải là một nghệ sĩ nổi tiếng, không có bản hit, không thu đĩa gì cả. Ông giống như hàng nghìn nhạc công bình dân khác ở Nhật Bản thời điểm đó, vô danh. Ban ngày ngủ, tối tới quán bar đánh trống đệm cho các doanh nhân hát hò. Điều đặc biệt ở Daisuke nằm ở chỗ, ông nhớ nhạc rất nhanh, ai muốn hát bài gì, ông nghe vài nhịp là đệm được ngay. Nhờ vậy ông trở thành người đệm nhạc quốc dân, nơi công sở Nhật Bản thường xuyên tụ tập ăn uống sau giờ làm. Cần phải hiểu rằng, văn hóa Nhật Bản lúc bấy giờ khá khác so với bây giờ. Nhiều ông sếp lớn coi việc hát sau bữa nhậu là một nghi thức giao tiếp xã hội. Một bản ballad, một bản tình ca, một bài hát cổ điển, tất cả đều là những cách họ xả stress và thể hiện bản thân. Và để hát hay, để hát đúng tông, họ cần nhạc đệm đúng. Người nào quen giọng ai thì đệm cho người đó. Vì vậy nên Daisuke trở thành trợ thủ đắc lực cho rất nhiều người. Có những ông sếp chỉ chịu hát khi có ông ngồi sau lưng đánh nhịp. Một ngày kia, một khách quen chuẩn bị đi công tác. Ông thích giọng của mình, thích hát trong lúc uống rượu, thích cảm giác vừa cầm micro lắc lư theo điệu trống. Ông nói với Daisuke rằng mình sắp phải rời Kobe nhiều tuần, nhưng lại không thể bỏ thói quen hát mỗi tối. Ông hỏi Daisuke xem có thể đưa ông đi theo hay không. Tất nhiên điều đó là không thể, nhưng ông khách vẫn nài nỉ. Ông khách này bảo nếu không có Daisuke đệm trống thì ông không hát nổi và hãy nghĩ ra cách gì để giúp đi. Câu nói tưởng như chỉ là một câu nói đùa nhưng lại đánh thẳng vào trí tò mò của Daisuke. Suốt những ngày sau, ông suy nghĩ liên tục. Ông không thể đi theo khách, nhưng nếu có một thứ gì đó thay thế mình, một thứ gì đó có thể phát ra nhạc nền đã được thu sẵn, đúng tông, đúng nhịp, đúng bài hát khách thường hay hát, người hát chỉ việc cầm micro lên và hát theo. Nếu làm được như vậy thì đâu cần đến Daisuke nữa, khách đi đâu cũng có thể hát. Suy nghĩ ấy như một tia chớp, Daisuke lập tức vào một máy phát băng, một âm ly nhỏ, một loa rẻ tiền, rồi nối tất cả những thứ này lại với nhau bằng những sợi dây điện tự hàn. Ông thu lại phần nhạc nền không lời của các bài hát phổ biến nhất thời đó. Ông ghép chúng vào một hộp kim loại to bằng một cái lò nướng nhỏ, đặt thêm một khe để cho đồng xu hoặc thẻ chọn bài vào, rồi ông mang thử đến quán bar quen thuộc. Khi chiếc máy phát ra những giai điệu đầu tiên, mọi người không tin vào tai mình. Họ chưa bao giờ thấy một thiết bị nào phát nhạc mà không có ca sĩ, chỉ có phần nhạc đệm. Họ chỉ cần cầm micro và hát chồng lên. Không cần biết nhạc lý, không cần biết tông, không cần biết đánh nhịp. Họ có thể trở thành ca sĩ trong một nốt nhạc. Không ai biết lúc đó Daisuke đã tạo ra lịch sử. Và đó chính là tổ tiên của máy hát karaoke. Từ đây, mọi thứ bắt đầu bùng nổ. Các khách quen thích thú đến mức họ thuê luôn máy hát để mang về chỗ làm hoặc nhà riêng. Chủ quán bar thì tranh nhau thuê thêm máy mới. Người ta bắt đầu truyền tai nhau. Ở quán bên cạnh có máy hát cho khách, không cần nhạc công. Điều kỳ lạ là Daisuke không nghĩ đây là phát minh vĩ đại. Ông chỉ coi nó là một dịch vụ nhỏ để kiếm thêm tiền. Ông cho thuê máy theo tháng, mỗi máy vài nghìn yên, đủ để ông mua dây điện và uống trà vào mỗi buổi tối. Tuy nhiên trong lúc Daisuke vẫn đang ung dung kiếm tiền lẻ thì các công ty điện tử lớn của Nhật Bản bắt đầu ngửi thấy mùi cơ hội. Họ nghiên cứu cách tạo ra một máy karaoke hoàn chỉnh hơn, gọn gàng, đẹp mắt, có hệ thống khuếch đại âm thanh tốt hơn, nhanh hơn, hiệu quả hơn. Những cái tên như là Pioneer và GVC nhanh chóng nhảy vào cuộc. Họ không cần phải phát minh từ đầu, ý tưởng đã có sẵn rồi và họ chỉ cần làm tốt hơn.
Điều trớ trêu là Daisuke không đăng ký bằng sáng chế, không phải vì ông ngu ngơ, mà vì ông không nghĩ rằng karaoke sẽ lan ra cả Nhật Bản, chứ đừng nói là cả thế giới. Đối với ông, đó chỉ là một giải pháp tạm thời để giúp khách quen hát cho bớt buồn. Khi các công ty điện tử phát hiện ra tiềm năng khổng lồ của nó, họ lập tức thương mại hóa karaoke với tốc độ chóng mặt. Chỉ vài năm sau, Nhật Bản bước vào kỷ nguyên karaoke. Từ Tokyo đến Osaka, từ Hokkaido đến Okinawa, nhà nhà hát karaoke, người hát karaoke, quán nào cũng đặt máy hát karaoke. Điều thú vị là ban đầu người Nhật cảm thấy xấu hổ khi đứng hát trước đám đông, nhưng khi có phòng riêng, có nhạc nền, có micro, họ hát như thể đó là sân khấu của riêng mình. Nhưng bài học lịch sử lại thêm lần nữa chứng minh rằng phát minh lớn không phải lúc nào cũng đem lại tiền bạc lớn. Daisuke không có bằng sáng chế để bán, không có công ty để mở rộng quy mô, không có cơ hội để làm tỷ phú. Trong khi đó, karaoke trở thành ngành công nghiệp trị giá hàng tỷ đô la Mỹ, lan sang toàn châu Á trong vòng chưa đầy một thập kỷ. Khi karaoke đến Hàn Quốc, nó đã trở thành mô hình phòng hát riêng tư, nơi giới văn phòng xả stress sau giờ làm. Khi đến Philippines, nó trở thành một phần không thể thiếu của văn hóa gia đình. Tại mỗi bữa tiệc, trẻ con hát, người lớn hát, ông bà già cũng hát. Người Philippines mê karaoke đến mức có những khu phố đặt máy karaoke ngoài đường để cả xóm cùng hát, như kiểu là uống nước mía hát karaoke tại Việt Nam. Và lại nói về Việt Nam, khi karaoke đến Việt Nam, nó trở thành một đặc sản quốc dân. Người đi làm hát karaoke, người thất tình hát karaoke, người yêu nhau hát karaoke, người chia tay hát karaoke, trẻ hát karaoke, già hát karaoke, không biết chữ cũng hát được karaoke. Quan trọng nhất, karaoke trở thành cầu nối cảm xúc của Việt Nam. Trong phòng hát karaoke, khoảng cách giữa sếp và nhân viên thu hẹp lại, khoảng cách giữa bạn mới và bạn cũ cũng biến mất. Mọi khác biệt về địa vị, học vấn hay hoàn cảnh đều tan đi khi người ta cùng hát chung một bài hoặc tranh nhau một bài. Karaoke không chỉ thay đổi cách con người giải trí mà còn thay đổi ngành âm nhạc. Ca sĩ có thêm nơi để thử nghiệm giọng hát, nhạc sĩ có thêm cách để bài hát lan rộng. Các hãng điện tử có thêm thị trường khổng lồ để sản xuất máy karaoke, đầu DVD và màn hình chạy chữ. Còn người nghe thì không chỉ là khán giả, họ tự trở thành ca sĩ của chính mình. Tất cả những điều ấy, sự lan tỏa, sự bùng nổ, sự thay đổi thói quen xã hội của hàng trăm triệu người bắt đầu từ một anh đánh trống nghèo ở Kobe. Một con người không biết nhạc lý bài bản, không nghĩ đến bằng sáng chế, không nghĩ đến chiến lược kinh doanh, chỉ muốn giúp khách quen giải tỏa nỗi buồn khi đi công tác. Ông trở thành triệu phú. Ông không sở hữu công ty karaoke lớn nào, nhưng ông tạo ra một trong những phát minh có tầm ảnh hưởng văn hóa mạnh nhất thế kỷ 20. Phải đến năm 2004, tạp chí lừng danh The Times mới vinh danh ông trong danh sách những người châu Á có ảnh hưởng lớn nhất. Họ thậm chí còn nhận xét, ông đã tạo ra một phát minh giúp con người hạnh phúc hơn, kết nối hơn và dám thể hiện mình hơn. Điều đẹp nhất là đến tận cuối đời, khi người ta hỏi Daisuke rằng ông có tiếc vì không đăng ký bằng sáng chế hay không, ông chỉ cười và nói rằng mình vui vì karaoke khiến mọi người hát nhiều hơn. Ông bảo nếu mọi người hát nhiều hơn, thế giới sẽ ít buồn hơn. Còn bạn có hay hát karaoke hay không? Bạn hát karaoke vào lúc nào? Lúc đang nhậu, lúc đi nhậu xong, lúc vui, lúc buồn hay lúc về quê chơi? Hát karaoke cùng ai và hát karaoke theo phương thức gì? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.